Ê, chị hỏi là ở nhà em nó làm clip và em học em làm clip rồi đấy đúng không? Chị thấy không giống thì phải không giống là làm clip rồi. Bởi vì trong lớp lại không ai nói như vậy hết trơn. Bạn nào cũng nói rõ rõ trên. Cả tuần trời như thế mà rõ ràng thứ sáu tuần trước là chị bị mệt xong chị cho lớp nghỉ. Mà cái lớp nào em không học trước ấy em. Ở trong B2 em cũng không học. Không chuẩn bị đàng hoàng ấy. Tưởng có mỗi lớp này. Thà nói lớp này theo không kịp đi, lớp B2 cũng thế. Đang chấm hỏi chấm đây. Bởi vậy it doesn't matter what class, nó matter là cái người học cái ý thức ấy. Xong buổi nước dưới chân nó nhảy gần muốn buổi học nó mới hỏi tôi là hôm nay câu trả lời của bài này là gì, ý em không biết là chị biết ngay cả tuần em không học rồi. Bởi vì sao biết không, gần tới buổi học mới hỏi, trước buổi học 1 giờ thì hỏi. Thì những người như thế thường là cả tuần không chuẩn bị. Và chị không chấp nhận cái phần trình bày như này. Chốc nữa chị sẽ quay lại em sau. Nói ngang ngất ngứ xong rồi là nói cái gì sai be bét, chả hiểu nói cái gì luôn. Mà trong cái đó chat là sao ạ? Cho ở nhà nói trước này, cho chuẩn bị này, từ cho trước này, rồi ở nhà quay clip này để gửi cho mình lên Drive này. Nếu mà đã ở nhà làm clip mà quay rồi thì chắc chắn là phải chuẩn bị ổn. Nhưng oh no, lên lớp trình bày chị hú họa luôn. Nhưng ok, nếu một lớp thì thôi tôi chịu đi. Sang lớp B2 cũng y chang cái thái độ học tập này. Chấm hỏi. Em ngồi đó nghĩ sao để chốc nó chị hỏi tới em trả lời lại cho chị phần speaking part, chứ mình nhắm học sao học được thì mình học. Trung. Let's move on to speaking part 3. Okay, I'm gonna move on to speaking part 3 now. This one. What kind of things are advertised most in your country? So in my opinion, there are a lot of services and products which are advertised in my countries, but if I have to choose one, I would say the beauty products. Why? Because Beauty I believe products. That recently the cosmetic industry has developed exponentially. Yes. With the women as their target audience, especially in Vietnam, because our cultural misconceptions about women is that women needs to be white, skinny, so that those companies sell the products such as rejuvenating serum or the whitening cream in order to lure women into buying their products, which most of the time turn out to be a scam because they usually advertise their products with the logo, bunch of catchy lines, and the result cannot up to bar with the quality. Cannot be up to bars. Be nha. Cannot be up to bar. Up to par, không có bar, up to par with. Up to par. Something. Đạt tiêu chuẩn cái gì? With the actual quality, for example, the actual quality is not actually up to par with what has been advertised. Đạt chuẩn so với cái gì? Tốt nha. Đó. Tốt nha. Tấn Dũng trả lời rất tốt ạ. Bạn Thành Trung trả lời rất tốt ạ. Hiếu. So what do you say to this? To be honest, there are a lot of advertisements for food in my country. Yes. I think because the demand of trying new and delicious food is increasing. Is âm cuối em is increasing. Yeah. Is increasing recently. So that's the reason why so many business in my country. Businesses, so many businesses. So many businesses tend to use many Use âm cuối. Use Catchy and appealing. Hello? Oh my gosh. Wi-Fi connection problem again. Hello, can you hear me? I feel like bạn đang bị mất kết nối. Hello. Lại đi em, one more time. You nói là catchy something. Em thấy cái mặt bị đơ mất. Again nha, again. Yeah. Yes. Yeah.
to be honest, there are a lot of advertisement about food in my country. I think because of the demand of trying new and delicious food is increasing recently. Recently, not presently. Recently. Recently. So that's the reason why many businesses tend to use catchy and appealing advertisement in order to catch customer attention. And so so whenever I go from the elevator to a public place, I can see a lot of billboards or advertisement about food. And to be honest, I think those advertisements really work because it's so nice. Not is those advertisements really work really well. Work really well because the image of food really eye-catching and make me mouth-watering. Eye-catching, not catchy. Eye-catching. Eye-catching. And make my mouth water. No. Eye-catching and appealing to the point that it makes my mouth water. Alright. Honestly speaking, all of the advertisements there are very eye-catching and appealing to the point that they make my mouth water. Make my mouth. Chia động từ nha. Water. Nice. Khiến tôi chảy nước miếng. Trả lời rất là tốt nha. Đó. Chúng ta học hành đàng hoàng, một cách đàng hoàng, có ý thức ở nhà chúng ta phải trả lời như vậy đó. Thì chúng ta mới có tiết kiệm thời gian, chúng ta mới học. Chứ bây giờ mà đi chị just check từng cái lỗi như chia động từ số nhiều số ít hả các em. Chị just check từng cái gọi là của các, ví dụ như các em tắc ý không ra ý thì đã là bây giờ chị just sẽ sửa từng cái lỗi mà gọi phát âm phát ý của tốc độ chậm như rùa như thế thì đến bao giờ chúng ta học xong. Thế chúng ta chỉ cho các em về nhà, các em học tập luyện quay clip, quay video để chúng ta có sự chuẩn bị tốt. Chứ bây giờ chúng ta vào lớp mà lớp nào chúng ta thế là chết nhé. Chị phê bình em Dũng tiếp. Eye catching tức là bắt mắt nhé. Rồi, Tân. So I think it is technological devices. Like if you walk down a Vietnamese street or you're surfing the internet, you can see a lot of advertisements about technological devices. Because with the development of technological devices are always in demand and have a large number of consumers. Tốc độ rất tốt nha. With that lucrative market, a lot of business want to invest in it, and it leads to the reality that there's a lot of advertisement about technological devices. Otherwise, there are still some businesses that want to capitalize on it, and also That want to. So there are still some businesses that want to. capitalize on it. Yes, capitalize on it. On what? On what? On a lucrative market. Yes. That want to. Capitalize on the. That want to get its share. That want to get their shares in this competitive market. That want to get their shares. That want to get their shares, yeah, in this competitive market. Là lấy cái phần của mình, cắn cái miếng bánh của mình trong cái thị trường này đấy. Trong cái thị trường đầy cạnh tranh này. Alright? So there's also a lot of business that want to get a share from this profitable market. And it leads to the reality that there are also a lot of exaggerated advertisement. So as a customer, I think we need to engage our knowledge about this field so that we're not going to be trapped by these, exaggerated advertisements. Exaggerated, yeah. Những cái advertisement nó quảng cáo nó cường điệu hóa thì nó hãy dùng phương pháp là hyperbole các em nhé. Nó là danh từ là nói quá đấy. Nói quá. Cái này nó cũng giống như là exaggeration gì đó. Exaggeration. Exaggerating hoặc là things that blow nè. Blow things completely. That chị vừa dùng. Out of proportion. Trời ơi sao mà slay quá trời slay vậy Tân trả lời câu này slay quá em ơi. Chị duyệt nha. Quá là được đi trời đất ơi.
Xuất sắc à. Không chê được giúp cái gì luôn á. Amazing. Tính la rồi đó mà thấy tốt không la được. Cái này nó nói quá, những em nói quá, thổi phồng mọi thứ lên. Yes, thổi phồng mọi thứ lên. Rồi, tốt. Rồi hồi nãy chị có chỉ cho các em cái cụm từ là sao ạ? The lion's share. Đấy, lion's share nó là một cái idiom, nó có nghĩa là phần lớn, lấy phần lớn của cái gì đó. The lion's share of something. The lion's share of something. Cái này dùng trong writing được luôn. Of something, tức là phần lớn cái gì á. If somebody gets a lion's share of something, they get the largest part of something. If someone gets the lion's share. The lion's share. Oh my god. The lion's share of something, they get the largest part of something. Okay? Let's move on to Ngân. What do you say? At first, I observed that in my country there are several advertisements. Chief among these. Ôi trời ơi, em cứ quên âm cuối hoài, làm cho chị làm sao ấy, chị không biết. At first, I observed that in my country there are several advertisements. Chief among these is advertisement related to the house. You know, a house is one of the most important things that people always prioritize. And on a daily basis, when I come across on the internet, I pump into many advertisements such as TH2 milk or TH, bây giờ còn TH nó chỉ ngất luôn á. Trời ơi, không có quên kiếc đi thi thế là chết rồi, lại đi. Dũng Toan nhất là vô Toan nhì đó. At first, I observed that in my country there are several advertisements. Chief among these is advertisement that related to the house. That are, trời ơi chết tôi rồi. That are chứ that related nó có phải verb đâu mà related. That are related. That are related to the house. Okay. That are related to. That are related to the house. Yes, and you know, house is one of the most important things that people always prioritize. And on a daily basis, I come across many advertisements such as TH2 milk or Pina milk, and you know, those drinks are advertised to be beneficial to our health. As a result, I think the advertisement always grab many viewers' attention. Milk, yeah, milk, TH2 milk. Rồi grab many, cái gì attention nó nghe không ra, không hiểu. Grab many viewers' attention. No, grab the attention of most viewers. So grab many viewers, the attention là sao? Thu hút sự chú ý của người xem ạ. Không có grab, okay, that captivate the attention or that captures the attention of many viewers. Lại từ đầu chị. As far as I observed in my country, there are several advertisements, and chief among these is advertisements that are related to the house. And you know, house is one of the most important things that people always prioritize. And on a daily basis, I come across many advertisements such as TH2 milk or Pina milk, and those drinks are advertised to be beneficial to our house. As a result, these advertisements always capture many attention of the people. Many what of people? Capture attention of the people. Chị nghe cái gì mà treasure đó? Capture the attention of people. Nghe câu trả lời nó vô tri. Nó vô tri kiểu gì? Nó meaningless, nó nghe nó kiểu huề vốn vãi chưởng ra. Thế tại sao tự nhiên không giải thích là tại sao
Ok, trả lời lại đi, chị không chịu cái câu đấy, nó không có được ấy. Lại đi. As far as I observed, in my country there are several advertisements. Tự nhiên lại tại sao as well as I observe cái gì? According to my observation, from my observation, there chỉ có một vài quảng cáo ở quốc gia của em thôi, chỉ có một vài thôi. Quảng cáo bây giờ nó đầy đường ra, còn kêu là chỉ có một vài quảng cáo thôi, nghe nó vô tri chưa? From my observation, there are many advertisements in my country. Chief among these is advertisements that are related to the health. You know, health is one of the most important things that people always prioritize. And on a daily basis, I come across many advertisements such as TH2 milk or Minnow milk, and those drinks are advertised to be beneficial. Advertised, phát âm sai rồi, kinh dị quá em ơi, phát âm này, xem lại cái vấn đề này. Advertised. Em lên mạng tra cho chị xem cái từ phát âm như nào. Trong lúc đó bạn Dũng tiếp tục. Chị nhắc nhất mệt mỏi đấy. Dũng không có trả lời câu này đến chừng nào mà biết từng từ mình phát âm là đúng hay sai. Rồi, Dũng, there you go. I think the kind of things advertised in my country is electronic devices. Nowadays, electronic devices are more and more popular with everybody, from older people to children. Especially children are approach to modern technology at a very early age. Approach. And electronic devices also play a crucial role in our daily life. Many companies take advantage that mentality to launch lots of advertisements for their products. For example, when you are on the street, it's not difficult for you to see posters advertising for some products like air conditioner, smartphone, or dishwasher. When you go on a street or when you're on a street, it's not difficult for you to see posters or advertisements featuring what? On the street, it's not Rồi, first, for you nowadays. nowadays. Âm cuối, em có muốn chị kêu em lên mạng tra tiếp từ này không? Nowadays. Tại sao cái chữ S nó phè phè ở đây chúng ta không nói là sao ạ? Rồi cái từ này phát âm sao? Approach. Approach, not approach nha. Ok, từ này em phát âm sai thôi, chị chịu đi. Bởi vì đó điều đương nhiên, chúng ta không thể nào nhìn từ không biết cách phát âm. Chúng ta biết cách phát âm ngay được. Những cái từ nó có chữ S phè phè mà chúng ta không phát âm là sao ạ? Bạn Hạnh nữa này, đây, có những âm này. Chúng ta không phát âm là như thế nào ạ? Những cái từ khó các em không phát âm vì đã đành. Những cái từ có âm S phè phè mà nó rất là quen thuộc nữa mà sai. Ví dụ như những cái chữ như always không thể chấp nhận được, phát âm sai. Nowadays không chấp nhận được. Lại Dũng, again. I think the kind of things are advertised most in my country are electronic devices. Nowadays, electronic devices are more and more popular with everybody, from older people to children, especially children are approached to modern technology. Children are able to approach. Children are able to approach. No, not are able to, but children have early access. Children have early access to technology. Children are early access.
No. Children have early access to technology. Children have early access to technology. Yes, again from the beginning. I think the kind of things are advertised most in my country are electronic devices. Nowadays, electronic devices are more and more popular with everybody from older people to children. Especially, children have early access to modern state. Access to modern technology and electronic devices also play a crucial role in our daily life. For example, when you are on the street, it's not difficult for you to see the posters advertising for some products like television, smartphones, air conditioner, or dishwasher. I feel like electronic household appliances. Electronic household appliances. Electronic household appliances. Household, những cái vật gia dụng, những cái vật gia dụng điện tử chứ. Mà những cái câu của you nó trạch cái luận điểm á, bởi vì you nó nói là technological devices, những cái thiết bị điện tử làm gì có tivi, có máy lạnh, tivi với máy rửa bát đâu ra nhỉ? Cái đấy đâu phải thiết bị điện tử là nó dùng vi mạch điện tử. Cái điện tử nó phải giống như là computer, laptop, or iPad, or tablet, smartphones. Chứ làm sao mà có air conditioner với cả là dishwasher. No. Nó làm sao ấy, trả lời những câu vô tri quá các em. Không duyệt nổi luôn. Okay, back to Trung. Newspaper advertising or online advertising is more effective. What do you say? I would say the answer is kind of obvious. I think the online advertising is more effective than the newspaper one because of the development of the technology and the internet. The online advertising has hold a prominence among other kinds of advertising such as the newspaper one. Because the company usually advertise their products on social media platforms such as Facebook, Instagram users, which have a billion of users. Means because of that they can reach the vast majority of their potential customers as opposed to the newspaper advertising. Yeah, and secondly, I believe that the online advertising can be incorporated a lot of auditory and visual effects compared to the newspaper advertising, which only display the image without the catchy lines and sounds. Yes. Which only display, không có cần phải quá khứ đâu nhé. Display, which only displayed images, những hình ảnh. Which only display images. One more time lại cho chị nha, trời ơi câu trả lời của em rất hay. Tốt rồi đấy. I would say the answer is kind of obvious because of the development of the technology and internet, the online advertising has hold prominence among other kind of advertising methods such as the newspaper one. And since the social media platforms such as Facebook, Instagram, TikTok appeared, the advertising company have advertised their products on those kind of platforms in order to reach the vast majority of their potential customers. And secondly, I would say the online advertising can be incorporated with a lot of visual and auditory effects compared to the newspaper advertising, which only display images without any catchy lines and sounds. Xuất sắc đó.
Một câu trả lời điển hình của ban 7.5 ạ. Nó phải vậy đó. Lạy Chúa. Cái độ lưu loát thứ nhất là phải ổn, với cái thứ hai bạn rất tỉnh táo về cái vấn đề số ít số nhiều. Mặc dù một vài chỗ hơi trật xíu về mặt ngữ pháp nhưng không sao, bạn vẫn duy trì độ ngữ pháp độ chính xác của ngữ pháp rất cao. Và đặc biệt là gì ạ? Câu trả lời nó không có vô tri, trời ơi. Câu trả lời nó meaningful, very meaningful. Okay, so let's move on to here. What do you say to this? Rất logic nha, bạn đưa luận điểm, bạn giải thích ra là tại sao các em phải theo cái mạch lập luận như thế, chứ mà mình đưa câu trả lời nó cứ vòng vòng là chị không chịu nhá. Hiếu. Yeah. From my perspective, online advertising is the most effective way because you know. Is lại không xì rồi, lại is phải xì. Yeah. From my perspective, online advertising is the most effective way because you know nowadays many people on. Đấy, chị không chấp nhận được những cái lỗi như thế Hiếu ơi. Hiếu có biết em vừa sai cái gì không? Chị sẽ quay lại chị hỏi bạn Tân, bạn Hiếu vừa sai lỗi gì mà chị không chấp nhận được? Em nghĩ là nowadays của anh không có. Đó. Một cái lỗi cơ bản, nowadays, always và chữ is. 3 chữ này tại sao các em hay sai hoài vậy? Tại sao không xì? Lỗi sai kinh điển không thể chấp nhận được, luôn nhắc xui cả bọt mép ra rồi, thầy nhắc xui cả bọt mép, trò lại chứng nào tật nấy. Không sửa được. Lại ngay. Yeah. From my perspective, online advertising is the most effective way. Lại mâu rồi, the mâu là cái gì? Mâu thủy à? It's the most effective way. Đau tim chết luôn á. Lại. From my perspective, online advertising is the most effective way because nowadays many people have iGlued to their phone and they even can spend an hour on social media in order to relax or find something new. So I think using online advertising is a smart strategy for many businesses to find their potential customer because you know customers because you know through online advertising customers can quickly access what's the information of the products, and so this leads to the result that many companies can increase a large number of customers and have more profit. Help customers to earn more profits. Help company. Tại em cứ quên âm cuối hoài. Help a number of customers thì không xì. Sao cứ sai những lỗi cơ bản thế hả Hiếu? Chữa làm sao đây? Thầy sửa xùi bọt mép cho chứng nào tần thấy trang cái âm cuối cho các em. Số nhiều, những cái từ countable nouns guys. You cannot let countable nouns there without using their plural forms. It's weird, especially when there's no article standing before them. Yeah. Then what do you say to this? I think online advertising is really, much more more likely to spend their marketing expenditure for the online advertising because with the widespread use of technological devices, social media, and platforms, nothing can be easier to such a large number of consumers than online advertising. You know, every one of us, even the old generation and especially the young generation, we all use technological devices and social media like Facebook or Instagram or maybe Google. So online advertising can appear everywhere and anytime through the technological devices. So I can say that it's really easy to set a large number of customers. Otherwise, online advertising is also easy to be adjusted. You know, Not otherwise. Tại sao nếu không thì? Nếu không thì tại sao cái nếu không thì lại dùng ở đây? Nếu không thì là sao? Tuy nhiên chứ tại sao lại nếu không thì? Nếu không thì tức là em phủ định nguyên cả vế trước á.
Không hiểu, chị không hiểu là ý là gì. I don't understand it. And beside, I use the word beside. Beside. Okay, one more time. I'm very confused. Okay, so I think yes, definitely the online advertising is much more effective because, for example, you know, most of the business they always want to use Most of the businesses they all want to use their marketing expenditure for online advertising because with the widespread use of technological devices in social media or platform, nothing can be easier to access a large number of customers than online advertising because every one of us, even the old generation or especially the young generation, we all use some social media like Facebook or Instagram or platform before the laptop, TV. So it's really easy for online advertising to touch that large number of customers. Besides. Yes. Besides, online advertising is also easy to be adjusted and updated as opposed to newspaper advertising, which is fixed in concrete and also have to pay attention. Fixed in concrete là cái gì không hiểu? Là cố định. Nó bị cố định, newspaper advertising thì nó bị cố định lại tại vì nó không thể thay đổi được, nó đã in ra và nó không thể thay đổi được. Printed. Trời ơi, okay, print. As opposed to print advertisement. Tại vì em nhớ là trước em có đọc trên mạng người ta nói là fixed in concrete nghĩa là tức là không thể thay đổi được nữa. Fixed in không có concrete và là concrete nhớ năm 2 à. Fixed in concrete. Yeah. Fixed and concrete nhớ năm 2. Concrete là như bê tông đó. Oh my gosh, not be here. Right. Okay. Yes. My answer is done. Okay. Now I'm gonna move on to Ngân. Ngân trả lời lại câu 1 và câu 2 luôn. Toàn cả hai câu. Yes, from my observation, in my country, there are many advertisements. Chief among these is advertisements that are related to the house. You know, house is what the House là nhà hả? Tại sao lại liên quan đến nhà nhỉ? house. House là nhà mà. House. So quite out. Úi dồi ôi. Health. House. Health. Health chứ không có house nha. Health. Cho em hỏi là cái từ TH đằng sau thì mình đọc như nào ạ? Health. House. Lè lưỡi ra rồi. Heo không có how được. Health. Health. Right. Okay, again. From my observation, in my country, there are many advertisements. Chief among these is advertisements that are related to the health. You know, health is one of the most important things that people always prioritize. And as a result of these advertisements, always capture many attention of people. Let me take an example. On a daily basis, I come across many advertisements such as milk or Milo, and those drinks are advertised to be beneficial to our health. And on top of that, when I surf on the internet, I also bump into many advertisements that are related to the fashion, such as clothing, shoes, or accessories. Tốt, được rồi đấy. Cứ phải làm cho nó sang chấn nó mới nhớ được cái lỗi của nó, lần sau nó không mắc được ấy chứ mà. Nhờ để ấy là thôi đấy, cười vui cười đùa là thôi, lần sau lại chứng nào tật nấy ngay. Ta phải thử cái biện pháp sang chấn mới được, làm cho tụi bay sang chấn luôn. Được chưa ạ? Được ấy. Câu đấy trả lời rất tốt nha. You hit the jackpot. Very nice. Question number 2. Newspaper and advertising or online advertising is more effective. Which one is the more effective method of advertising? What do you say? From my point of view, in the light of technological advancement, online
online advertising is more effective than newspaper advertising. This probably stems from the fact that online advertising allows the companies Đấy, to không? attract Không quên âm S nào luôn à, ghê không? demographics like age, genders, or cultural history. As a result, online advertising helps the companies Đó, nhớ từng chữ một âm S thấy không? gain more potential, will attract more potential customers. While on the Customers thêm S luôn, thấy không? Ghê không? newspaper advertising, Cứ phải làm cho nó sợ mới được. eye-catching on the designs and contents, and as a consequence, newspaper As a consequence, as a advertising- consequence. as a consequence, Gì nữa? As a consequence. as a consequence, Yes, keep going. as a consequence, newspaper advertising tend to fail to attract customers' attention. Tốt. Lần này nói không quên âm S, rất cẩn thận với chia động từ, số nhiều số ít, phát âm rất tốt và rõ ràng, thấy chưa? Đó, nó phải vậy. Câu trả lời muốn được 7.5 trở lên nó phải như thế em ạ. Chứ bây giờ mà giờ sai những lỗi nhất mà để chị ngồi chị nhặt từng hạt sạn là tao la thủng đầu, nghe chưa? Mấy cái đấy là không được sai cái lỗi cơ bản nữa nha các em nhé. Bây giờ là chị chỉ có sửa cái logic nếu chị thấy nó thiếu muối đó. Ok, so rồi chị trả lời câu 2 đúng không? Rồi. Dũng. Trời sao nhiều vậy ta? Sao cái này nhiều hết rồi trời, chết. Con gà luôn á. Chỉ câu này. Tưởng có 2-3 câu à má ơi. Hello. I think online advertising will be more effective because, as you know, in this era, the era of modern technology, everyone has their own smartphones, and they don't. Ê Dũng, bây giờ mày yêu chậm á, yêu lè mề, nó chỉ la yêu sảng hồn nha. Có muốn bị la sảng hồn không? Tại sao lè mề vậy? Nói lại liền mà phải nói nhanh. One more time. I think online advertising will be more effective because as you know, in this era, the era of modern technology, everyone has their own smartphone. Has their own smartphone. And they don't want to read newspaper as they usually did, like in the past. And whenever having any new information, they just access to the internet to get information. Another advantage of online advertising is the fact that online advertising have color instead of being black and white like in the newspapers. Whenever they want to keep abreast with the latest news. Keep abreast with, cập nhật tin tức. Được chưa? Chứ không có whenever having new information. I have new information. Chả nhẽ người đọc mà có new information. Whenever people want to keep abreast with the latest news or with the current affairs. Được chưa? Rồi. May cho you đó. Ai mà lề mề chậm chạp nên chị la sảng hồn, nghe chưa? Speaking part 3 mà nói chậm chạp lề mề sao đặn từng chữ một là chỉ ký đầu hôm nay chưa? Tốc độ phải nhanh như vậy đó. Dũng vừa rồi trả lời được rồi đấy. Bớt phê bình ạ. Bớt phê bình. Next. Rồi em Trung. Sao trời, tôi tiêu câu hỏi của tôi. Okay, so how can advertisements attract attention? Oh my god, I need to send you guys another link. This call is about to end. Alright. Trời đất. Cụ gọi gì mà đều gà quá trời có đất à. Một tiếng cái nó tắt cái rụp à. Tức á. Ở đời đúng là không có cái gì là free được. Chỉ có chị Chat sở tặng lớp free cho những em nào chăm chỉ thôi. À và cái miệng ta la free nữa đó.
Ví dụ như show livestream là được nghe chửi miễn phí đấy. Tuyệt vời. Đấy. Các nạn nhân của chúng ta chuẩn bị vào. Và chuẩn bị lên nữa. Có ai trả lời có được không? Rồi, ok. Em Trung đâu? Loa loa. Alright. Ủa sao đủ bạn rồi nè? 1, 2, 3, 4, 5. À đúng rồi, bạn Trúc Anh vào viện. Đấy, khổ chưa? Bạn bị tai nạn xong bạn gãy xương vai đấy. Bạn phải vào viện, bạn mổ, khổ thân chưa? Khổ thân dã man luôn. Okay, so Trung, how do advertisements attract attention? So in my opinion, there are ways in which advertisement can capture people's attention. One of which is using, a bunch of catchy lines and maybe, blowing things out of proportion. Let's take an example. There are a lot of cosmetic products which are advertised on the internet, such as on social media platforms such as Facebook or Instagram. They are advertised with the immediate results, which turns out to be a scam as the customers use it and experience their products. Yeah. They're advertised with the immediate result with they are glorified. The benefits of them are glorified with the immediate result. Sounds better to me. But anyway, very nice. Tốt, nhanh gọn. Vào chủ đề. Ngân. So, what do you say to this? According to my observation, Nãy giờ tôi nói cái câu đấy là hơi bị nhiều lần rồi đấy. As far as I'm concerned, or as far as I know, from the best of my knowledge. Trời đất ơi. Trả lời loại luyện. As far as I'm concerned, in order to attract customer attention, advertisement incorporate more and more visual effects with a lot of catchy melodies or flashy image with the aim to attract customer attention. Because people get easily attracted with a lot of BV effects, and result many companies try to incorporate more and more advertisement which have many eye-catching Content. Trời, đã nhắc bao nhiêu lần là nói là content, là cái content là như thế nào? Hả? Chị le sảng hơn bây giờ. Content, nội dung là content, còn content là hài lòng. Đã nhắc rất nhiều lần, cứ sai lỗi này. Đó, thầy nhắc xui cả bọt mép. Lòi cả phế quản vậy đó. Trời đất, làm sao mà hôm nay biết được? Cái này nhắc nhiều lần sao hôm nay biết được? Trời đất ơi. Content with, to be content with, mới là be satisfied with. Cái này thì chị nhớ cái lớp quần què là tao cũng nói luôn đấy. Satisfied with thì mới đọc là content. Còn nội dung phải là content chứ. À quên, đấy, nội dung là content. Nhớ nó một luôn ạ. Cái này mới là nội dung, nó phải danh từ chứ. Đấy. Hài lòng mới là content. I'm content with my life. Tôi hài lòng với cuộc sống của tôi ạ. Chưa? You trả lời lại liền. Nhanh lên. Chị gọi tôi tên Lê Mèo. From my observation, in order to attract customer attention, advertisement incorporate more and more BV effects and flashy image or Images. Cứ image hoài. Flashy images. Yes. Images. Flashy images. Yes. Flashy images. Nhanh đi em. Nhanh đi, nhanh lên. Ủa, cái câu trả lời của nó như thế là hết rồi hả? Hết rồi hả Ngân? Em quen chưa Mỹ ạ? Trời đất ơi, tức á.
From my observation, in order to attract customer attention, advertisement incorporate more and more catchy melodies, flashy images, or vivid effects with the aim to attract more attention from the people because people easily get attracted with the content which has a lot of eye-catching designs. Rồi, images. Phát âm lại sai cái đấy nữa. Images. Rồi, ok. Hiếu. Mỗi người một câu nha, chết rồi, cháy giáo án của tôi rồi. Toan. Ok, so Hiếu. Phải có khác đi. So Hiếu, do you think young and old people show the same attitude towards advertisements? And if so, and if there's a difference, please tell me that. Absolutely. From my perspective, they will have a really different attitude toward advertisement because I think it depends on lifestyle and also the hobby of each people. You know, Each person, each mà còn people. each person because each person have a different hobby. Each person mà have. Ê Hiếu ơi, bây giờ chị làm sao? Ở đây có cái nút nào treo cổ, bấm một cái cho nó bấm vào cái màn hình của nó với. Tức quá à. Lại liền. From my perspective, people usually show different attitude toward advertisement. Đấy, towards lại không xì ạ. Nút treo cổ thứ hai đâu, không có nút treo cổ. Tức quá à, tức ói máu luôn. Lại liền. From my perspective, people usually show the different attitude towards advertisement. I think it depends on their lifestyle and their hobby. For example, Hiếu. young generation. Hiểu. Yeah. Tức á. It depends. Mà nó kêu là it depends. You giỡn mặt với chị hả? You nói là it depends đó hả? Hả em? It depends. Trời ơi. Bây giờ mình cứ sai cái lỗi. Bây giờ cứ sỏi liên tục ở những cái chỗ như thế thì nhặt đến bao giờ mới hết được. Khi nào không còn cục sỏi nào chúng ta mới mong lên được 7.5 hay 8 được chưa? Cứ để ta phải nhặt những cái cục sỏi như thế. Nói lại liền. From my perspective, people usually show different attitude towards advertisement. I think it depends on their lifestyle and their hobbies. For example, young generation usually concerned about advertisement about improve themselves, such as how to be more confident or maybe how to make friends. Make friends. Em make friends. Make friends. On the other hand, the old generation usually concerned about their health, about physical health, or maybe how to be in relationship with other people. Moreover, I think it depends on the. Đấy, it depends mà cứ thêm is vào cái chữ it là sao? It depends. Đó, cái chữ it depends chị đã nhắc là tuyệt vọng. Thôi tiếp đi em, không sửa nữa. Không sửa cái lỗi đó nữa. Tiếp đi. From my perspective, people usually show the different attitude towards advertisement. I think it depends on their lifestyle and their hobbies. For example, the young generation usually concerned about Are usually concerned about the content, about like how to improve themselves or maybe how to be more confident. On the other hand, the old generation usually concerned about their physical health or maybe how to build relationships. So I think depends on content of the advertisement. We will have a depending depending on the content of the advertisement, and they will have many different attitudes between the old and the young. Được. Sướng nói le à? Tức quá trời tức. Tân.
Okay, Tân, are advertisements a good or a bad influence on children? Ooh, I like this question. Well, What's I your think take on this this? can be both positive and negative for children, depends on its content. For example, positive advertisement can expose children about the new world by showing them new products and modern products. They can engage their knowledge about the new field. Like technological advertisement can engage the children knowledge about technology. Otherwise, negative advertisement can also affect on the children's behavior because advertisements are designed to persuade and promote customers with fake things. So the children who don't have the critical thinking skills can easily be influenced and Be influenced. Mm-hmm. And maybe change their behavior in a way that maybe not really beneficial for in their life. For example, some advertisements about sugar drink or fast food can contribute to the poor dietary habits of some children. Because that my answer is done. Again, please. Okay, so I think advertisement can be both positive and negative for children. Khoan. I feel like, alright, nice. But I feel like there's a problem with your mic. Because it's kind of hard for me to hear. Yeah, that's right. With your mic. My AirPod is gone, right now the battery. Nó cứ như là các bạn khác có thấy vọng không ạ? Hay là chị bị điên nhỉ? Hả các em? Chị cứ nghe nó có như này, vọng cái này hay là mình sao? Đấy, nó nghe so với các bạn nói nó khác, nhà Du nói nó cứ vọng sao làm cho nó khó nghe. Và ta sửa sót là đáng chịu nha. Again. Nghe không rõ vài chỗ nha. Is it clearly? Okay, better now. Oh my gosh. I think advertisement can be both positive and negative for some children. Depends on its content. Like positive advertisement. Depending on. Well, I think advertisement can be both positive and negative depending on its content. Positive advertisement can expose children about a new world by showing them modern products or services. For example, some technological advertisement can engage the student knowledge about technology. And also, negative advertisement can also affect on the children's behaviors because advertisements are designed to persuade the customer to change things. So, the children who don't have critical thinking skills can easily be affected and influenced. For example, some advertisements about fast food or sugar drink can contribute to the poor dietary habits of some children, which may not really be beneficial for their health. Which may not be really beneficial for their health. Be nha. Chị khó nghe em lắm luôn đó Tân. Not sure why, nhưng mà chị sẽ bỏ sót vài chỗ là Du phải ráng chịu đó. Bởi vì là cái loa của Du nó kỳ cục lắm luôn á. Nha, học online mình chọn cái loa nào nó hoặc là cái mic nào hoặc mình gọi mình nghe đeo tai nghe hay sao đó. Chứ này chị khó sửa lắm. Nó giống kiểu megaphone, là cái giọng nó bị nghẹt như này để các bạn khác nghe giống kiểu vậy như này không? Nghe đây như này. It sounds like this. It sounds like your voice is muffled. So sometimes I could not catch up with what you were trying to say. But anyway, Dũng, what do you say to this? Câu 6 à? Yes. Do advertisements actually influence people to buy things? Yes, absolutely. Yes, absolutely that. No, you're not gonna say that. You just need to say yes, absolutely, because
no advertising and you went to a shop and you would just buy what you want to spend on maybe other people have told you or the appearance of the products or maybe the information written on the label. But when there are advertising, you have just gone to the shop and choose the products that you want instead of asking other people about the quality of the products. Written on a label. Tại sao lại là label nhỉ? I don't get that part. What do you mean by saying like written on a label, right? You meant label? Was it label? Was it this one? I'm asking you. Hello? Đáp án em hơi yếu. Không hiểu. Again, please. Ồn nha, ồn nha. Không chịu nghe em nói mà. Again đi. Again, không hiểu lắm một vài chỗ. Yes, absolutely. Because if there were no advertising and Trời you đất ơi. went to a shop, then you would buy what you wanted by on maybe what other people have told you or by on appearance of the products or the information written on the labels. But when there were advertisements, you just go to the shop and choose the products that you like instead of asking other people about the quality of products. Không hiểu ý nói là gì luôn á. Các bạn nào trong lớp nghe hiểu không ạ? Bạn nào trong lớp nghe hiểu không? Chị không hiểu ý của bạn là gì. Và nói câu chị chắc nghe thấy nó rất là vô tri. Nó không có một cái ý nghĩa gì hết trơn á. Ok, I don't get it. Không hiểu là gì nữa. Không hiểu là gì mà giúp nói lại xong tiếng Anh đó. Chị nghe cái tiếng Anh đó chị không có hiểu ý em nói là cái gì vậy. Cả cái bài nói của em chị không hiểu luôn á. Các bạn nào hiểu mà? Trong lớp bạn nào hiểu mà? Thấy Hạnh tắt mic là thấy có vẻ không rõ lắm. Cũng không bật mic nói nè. Các bạn khác cũng không hiểu rõ lắm luôn đấy. Là sao? Ý là sao không hiểu? Dạ lên nhưng mà có quảng cáo thì bạn sẽ bạn đến một cái shop nào đó thì bạn chỉ mua những cái đồ dựa vào cái bề ngoài hoặc là một số người nói cho bạn hoặc là thông tin gì trên nhãn. Còn khi có quảng cáo thì không cần hỏi ý kiến của người khác mà thì đi để shop và mua luôn. Cái ý cuối cùng là cái gì hả em? Nếu bây giờ đã có quảng cáo rồi thì không cần hỏi người khác về chất lượng của sản phẩm đó nữa. Câu hỏi đặt ra là quảng cáo có thực sự ảnh hưởng đến những cái thứ mà người khác mua không? Câu trả lời của You là yes, absolutely. You nói là absolutely. Nhưng cái luận điểm của You nó không có bổ trợ cho cái ý tưởng là yes, absolutely đó. Mà nó nhảy sang một cái hướng khác. Đó chính là You nói là người bình thường khi người ta đi mua hàng thì người ta sẽ nhìn vào
cái bao bì đó, cái packaging, the packages xem nó có đẹp không, nếu đẹp thì mua, hoặc là đọc thông tin trên đó. Em chưa đả động gì đến vấn đề là quảng cáo, em lại trả lời là yes. Chị đang kỳ vọng một câu gì đó để nó chứng minh là yes của you. You hiểu ý chưa? Chị đang kỳ vọng cái gì đó trả lời là yes để chứng minh. Tại sao mình nói một đằng mình trả lời một nẻo là sao? Mình nói là yes cơ mà. Vậy mình phải chứng minh đi. Mình chứng minh tại sao mà advertisements influence people's purchase decisions. Nhưng không ạ. Mình lại nói là sao, là nghe người khác giới thiệu thì mua. Ủa cái đấy nó liên quan gì đến advertisements ạ? Mình thấy cái bao bì sản phẩm đẹp thì mua. Ủa, advertisements chấm hỏi. The information on the label, thông tin ở trong cái label, đấy là quảng cáo hả em? Thế là sao lại này không hiểu gì? Tôi không hiểu gì hết, tôi đau đầu quá rồi. Đấy, các bạn cứ đừng hỏi tại sao đi thi mà em cứ 5 chấm, em cứ 5.5 hoài. Câu trả lời nó có cái tí tri thức nào đâu mà. Không có một miếng muối hột nào. Bạn Tân trả lời câu này chưa? Nếu mà em nào mà làm cái clip mà có cái thử tượng trả lời vô tri đó nhé, bỏ hết đi làm lại. Ok. Tân trả lời câu này cho chị đi em. So I think advertising do influence people to buy things, and there are several ways for them to, promote the customers with a product about the business. For example, So why promote? To convince or to motivate customers or to encourage customers to buy their products? So I do believe that advertisement actually influence people to purchase things from the business. Purchase, không có purchase em ơi, purchase. So I do believe that advertisements actually influence people to buy things from the business. And there are several ways for an advertisement to encourage the customer for buying things. For example, I think it's the eye-catching color. Like there's an advertisement which use this eye-catching color to catch the customer attention, because our brand responds to color on a level of emotion. For example, some advertisements that have one color like red or orange often represents for exciting or happiness or maybe delectable food. And the cool color like blue or green often characterized for calming and relaxing. Besides, some advertisements also use some, humorous content or exciting content or a strong emotion of the customer, like joy or happiness or sadness. So evoke emotions, right? Yeah. So that they can, create a strong bond between the customer and the advertiser. Strong emotional bond. Yes, create a strong emotional bond between the customer and the business, or maybe the product or service. Có rất là nhiều những cái phương pháp marketing. Hồi trước chị học ở trên trường đại học, thứ nhất là nó sẽ cố gắng nó understand. Đâu rồi ta? Here. Understand the buyer's decision process. Nó sẽ hiểu cái quá trình đưa ra quyết định của người mua. Tức là sao ạ? Hiểu quy trình đưa ra quyết định là gì. Thường đưa ra quyết định you sẽ làm gì. You sẽ phải xem you được lợi ích gì, đúng không? Lợi ích gì với số tiền này. Vậy một trong những cách tốt nhất đó chính là so sánh cái sản phẩm của mình với sản phẩm của chỗ khác. Comparisons. Được chưa ạ? Đưa sự so sánh, comparisons. Được chưa? Và đưa ra cái cách hoặc là alternative evaluation. Những cái cách thức mà so sánh thay thế, những cái cách thức đánh giá thay thế, bởi vì nhiều khi
cái sản phẩm nó dùng những cái thuật ngữ nó quá là chuyên ngành đi. Cái người nghe nhiều khi người ta không có kiến thức về đó để okay, so their knowledge is not sufficient enough for it. Their knowledge regarding the field is not sufficient enough for them to understand the evaluation, especially when everything is written using technical and academic terms. So the best way is to provide alternative explanation about the benefits that the product or service is able to provide the customers, so that they are able to appropriately evaluate or assess the quality as well as the experiences that the service or product may provide them in the future. All right? So that's what we call alternative evaluation. Được chưa? What else? You have to take advantage of impulse buying. Advantage of impulse buying. Mình phải lấy lợi ích của cái vấn đề nhiều đứa nó mua hàng nó hay impulse purchases đó, tức là sao ạ? Phải lợi dụng những người mua hàng mà người ta hay đưa ra quyết định mua hàng mà không suy nghĩ, impulse buying. Kích thích cái não bộ cho người ta, bắt cho người ta phải mua. Được chưa? Thế làm sao mà thực hiện được điều này? Okay, so how can we take advantage of impulse buying? Nếu mà mình có một sản phẩm, trời ơi, tao feel like tao đang giảng marketing á, thôi dẹp đi nhá. Các em có cần biết không hay thôi dẹp ạ? Biết để chi? Tính bán cái gì? Sao mà biết? Tính bán cái gì? You bán cái gì? À, tính tò mò, tính học. Còn mấy em kia có interested không? Chỉ qua phần khác nhá. Tự nhiên feel like bắt đầu giảng marketing tiếng Anh rồi đó. Bạn Trung định bảo gì? Yes. Muốn nghe hả? Thứ hai á, là phải điều khiển tâm lý của nó bằng cách lợi dụng cái impulse buying. Tức là cái tâm lý mua hàng mà kiểu mua hàng không suy nghĩ. Nhiều đứa nó mua hàng không suy nghĩ đâu, xong hồi về nó mới tiếc, phát hiện ra nó không cần xài cơ. Đấy, thế thì làm sao mình kích thích cái phần này? Ví dụ như nhá, ví dụ như mua một sản phẩm đúng không? Mua một sản phẩm, ví dụ cái áo đi, có một cái áo bình thường thôi. Làm sao để cho người khác người ta mua được cái áo đấy? Chết rồi, bây giờ cũng áo của mình cũng giống như áo khác thôi. Thế là mình in ngay cái hình Hoàng Sa, Trường Sa lên. Bởi vì cái đấy là một trong những cái hiện tượng phổ biến gần đây mà nó khơi gợi cái lòng yêu nước. Thế thì khi mà mua cái áo đấy và mặc đến concert Blackpink thì nó thể hiện bạn là người yêu nước các kiểu. Trong khi đó đấy là một cái áo rất là bình thường. Nhiệm vụ của bạn là để đẩy cái lô hàng bán ế đi. Đó chính là gì ạ? In mẹ logo Việt Nam lên thôi. Rồi nói là Hoàng Sa, Trường Sa của Việt Nam, tất cả những người yêu nước sẽ sao nhảy vô mua. Thì cái áo đấy nó chỉ sao 50.000. Úi dồi ôi, tiệm nó xả lỗ được, tuyệt vời, amazing. Thế là sao? Impulse buying đó, những cái đứa impulse buying. Có những cái người ấy, người ta cũng không quan trọng lắm là 50 đâu. Mà các em tưởng tượng cả nước Việt Nam này mỗi người cho các em 1.000 thì có phải là các em có 90 tỷ không? Vậy thì những cái người mà 50.000 người ta không cần mấy thì thiếu gì người, làm sao vơ vét được hết cái đống tiền đấy? Phải khơi gợi cái impulse buying của nó. Hiểu chưa? Hiểu chưa? Phải nghĩ ra cách để nó mua. Được chưa? Hoặc là làm cho nó có một cái sự ám ảnh là nếu nó không mua nó sẽ phải hối tiếc cả đời. Phải làm cho nó có một sự ám ảnh ở trong đấy. Okay, you need to create obsession and make people feel like if they don't buy your products, you're gonna miss something very important or substantial in their life that probably they can never find another product or service that could be able to provide a similar experience for them ever again. That's a great way to take advantage and manipulate the psychology of the customers. Hiểu chưa? Hiểu ý chưa? Làm sao để cho nó nghĩ. Thế bây giờ mà không mua cái sản phẩm, ví dụ như chị bảo là không mua cái sản phẩm áo t-shirt, không mua cái sản phẩm áo t-shirt này thì bạn sẽ bị mất điều gì trong tương lai ạ? Bạn sẽ là một người không yêu nước. Bạn không mua sản phẩm này, bạn sẽ phải làm cho người nghe hối hận một cách bạn sẽ là người không yêu nước ạ. Và không mua sản phẩm này của tôi thì
bạn sẽ không bao giờ cho Blackpink thấy được rằng là Blackpink mà nói là Việt Nam cái đảo Hoàng Sa Trường Sa là của Trung Quốc là Blackpink sai, và cái cơ hội duy nhất trong đời bạn đó là bạn phải mặc cái áo này đến buổi concert của Blackpink, nếu không bạn không bao giờ có thể thực hiện điều này thêm một lần thứ hai nữa, bởi vì Blackpink là chưa chắc sẽ quay lại đây lần thứ hai. Thấy chưa? Đấy chính là cách take advantage of impulse buying. Đó, phải làm cho nó cảm thấy rằng nó sẽ hối tiếc cả đời nếu như không mua sản phẩm của em. Được chưa? Đấy cũng là cách rất là hay. Alright. Đấy, hoặc là cái cốc nước như này làm sao làm thế quén mà bán được cho nó bây giờ. Thì bây giờ làm sao phải nghĩ ra một cái gì đấy, ví dụ in hình ảnh đảo Hoàng Sa Trường Sa lên, đúng không ạ? Kêu cầm cái cốc này tới concert của Blackpink. Bởi vì bạn không cầm như thế là bạn không bao giờ gặp lại Blackpink thêm một lần nào được, chứng tỏ cho nó thấy rằng là sao ạ? Tình yêu nước của tôi rất mạnh, mình phải đánh vào mạnh vào cái đấy mới moi được tiền, hiểu chưa? Đấy. Trời, nó chưa trò hết. Đấy, hoặc là bây giờ group anti như thế chẳng hạn, in cái hình cô Hoa hậu ra xong rồi đánh dấu X chẳng hạn, hay là vẽ cái hình gì đó đánh dấu X à, không thích cô Hoa hậu này bán cho group anti đó chẳng hạn. Đấy, cái cách này hơi thất đức nhưng mà tao nghĩ chắc bán được. Nhìn thôi, ai lại làm thế. Anyway, bán thì đương nhiên cái lũ mà thất học ấy, kiểu sân si người khác là giỏi ấy, mà méo làm gì cho đời ấy, chắc chắn chúng nó sẽ mua. Thế là những cái người bán nó sẽ lời, hiểu chưa? Đời thiếu gì nó ngu các em, nghĩ cách phải moi tiền của chúng, được chưa? Nghe nó hơi ấy nhưng mà yes, that's the way. Nhiều khi chị cũng sẽ là một trong những cái đứa ngu đấy để mua những cái đồ mà sao mình không cần dùng đến. Đó chính là impulse buying, là mua hàng không cần suy nghĩ, làm sao để moi móc được túi tiền của nó để cho nó mua lúc đấy nó không suy nghĩ, mà về nó tiếc thì oh no, tiền nó đã ói cho các em rồi. Được chưa? Còn làm gì nữa? Làm gì được nữa? But anyway, câu chuyện còn dài, nói nhiều thì hết tiết. Chúng ta sang phần khác, thì mai mốt ta sẽ chỉ cách bán hàng cho ấy. Question number 7. Còn 8 phương pháp nữa để có thể là bán được hàng của mình. But anyway, chỉ nhiều thì nó hết vui, đúng không ạ? Từ từ chỉ. Okay, so let's move on to, is there anyone who hasn't answered the question? Trung, what are the harmful and beneficial effects of advertising? I believe that everything has its pros and cons, and the advertising is not an exception. On the one hand, the advertising can provide the products and services which meet the customer's demands at some certain time. But on the other hand, I would say, let's take an example, like the unhealthy content of the advertisements can, affect the customers who are not, mature enough to realize harmfulness, like the cheering, the advertisement of the violent games like Free Fire, it can actually, influence the children's behavior. As time passes by, the children cannot even realize that they are being manipulated by the advertisements itself. Absolutely right. And this is a time when, marketers take advantage of psychological manipulation, like especially when it comes to children. Children are the most psychologically vulnerable groups. Children are the most psychologically vulnerable group in a society, which are very easy to manipulate. All right. So you can simply, the job is very simple. You can just simply show some advertisement on TV, especially during break time when they're showing some, let's say, Superman movies or animations. In the break time, I don't know, where you show some advertisements of amazing toys with appealing appearances, or the newest type of toy cars, for example, and say, okay, if you don't possess these cars, you would not become Superman. Now, becoming Superman is something that every kid dreams of. All right.
if you say something like, or if you try to do things that implicitly says that if children don't ask their parents to buy these toys for them, then it's impossible for them to become Superman. They have no chance to become Superman. For example, after the movie Siêu Nhân Cơ Động, for example, you show some advertisements of car toys saying if you don't possess these things, the chances you could never become a Superman or Superwoman. And children crave for that because their cognitive abilities are not developed to the point which tells them what is right, what is wrong, what is deceitful, and what is reality. Unfortunately, some kids keep asking their parents for buying these products for them. And some parents, I mean not some, but a big number of parents are willing to indulge their children with whatever they ask for. And that's how toy companies thrive. Anyway, if you work for a toy company in the future, consider that. Anyway, guys, I gotta move on to the next class. Still, a lot of people haven't answered the question. See you guys in the next class. New knowledge gained in the lesson today, which is fantastic. In the next class, chị sẽ hỏi lại nhé. Ta sẽ hỏi lại đấy. Bắt đầu từ câu 8 và xuống. Cái phần đây, cái phần này rất là hay nha. Câu 8 và phần này, được chưa ạ? Inventions. Okay, I'm gonna be seeing you guys in the next class, and bye! Bye bye.